Hành trình của Hứa Khải, 10 năm yêu thầm Đàm Tùng Vận, ngàn cảnh hôn bí mật. Bộ phim truyền hình nổi tiếng gần đây, Em đẹp hơn cả sao, You Are More Beautiful Than the Star, gắn liền với sự ngọt ngào, đặc biệt là cặp đôi Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, những người đã chinh phục vô số khán giả. Trong một buổi phỏng vấn báo chí, có người đã tình cờ hỏi, anh và Đàm Tùng Vận có bao nhiêu cảnh hôn trong phim? Hứa Khải trả lời không chút do dự, tôi chưa đếm, khoảng 1000 cảnh. Câu nói này ngay lập tức gây ra một làn sóng kinh ngạc và tiếng cười, khiến buổi phỏng vấn trở nên sôi động. Nhắc đến, em đẹp hơn cả ánh sao, có lẽ ai cũng quen thuộc với câu thoại, trong tim anh, em đẹp hơn cả những vì sao. Câu thoại này, do Ngộ Không nói với Tử Hà trong Đại chiến Tây Du Ký, từ đó đã trở thành một lời tỏ tình kinh điển. Trong bộ phim mới này, câu thoại này được lặp lại, nhưng lần này là do nam chính nói với nữ chính, chắc chắn báo trước mối quan hệ lãng mạn của họ. Toàn bộ bộ phim mở đầu bằng câu thoại đầy cảm xúc này, tạo cho khán giả ấn tượng rằng đây là một bộ phim về công sở pha chút lãng mạn ngọt ngào. Tuy nhiên, tôi tin rằng nhiều người, giống như tôi, đều có chung quan điểm rằng, mặc dù You Are More Beautiful Than the Starlight là một bộ phim về công sở đô thị, nhưng cốt truyện lại không có nhiều yếu tố công sở đô thị, thay vào đó tập trung nhiều hơn vào những khoảnh khắc ngọt ngào, lãng mạn. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là cốt truyện chỉ xoay quanh chuyện tình cảm. Suy cho cùng, với bối cảnh công sở, câu chuyện tự nhiên trở nên hấp dẫn hơn. Theo tôi thấy, các biên kịch đang ưu tiên tính chân thực khi xử lý các cảnh quay công sở, đồng thời thêm chút ngọt ngào và kịch tính vào các cảnh lãng mạn. Nữ chính Kỳ Hành luôn là một người phụ nữ mạnh mẽ trong trí tưởng tượng của mọi người. Cô ấy thành công trong sự nghiệp và là một ngôi sao sáng ngời tràn đầy năng lượng tích cực. Những tương tác giữa cô ấy và Hàn Đình trong phim cũng rất thú vị. Đôi khi, dù là bạn thân, họ vẫn bộc lộ những thay đổi cảm xúc tinh tế trong những tình huống đặc biệt. Ví dụ, trong lòng Hàn Đình, Cơ Hành luôn là một người rất đặc biệt và là một nữ thần. Tình cờ, anh phát hiện ra nữ thần trong mộng luôn ở bên cạnh, mang đến cho anh sự động viên và ủng hộ vô bờ bến. Bộ phim sở hữu dàn diễn viên phong phú, cả chính lẫn phụ, mỗi người đều có những nét tính cách riêng biệt, góp phần tạo nên mạch truyện tổng thể. Đoàn làm phim đã vô cùng tâm huyết trong việc tìm kiếm những diễn viên tài năng cho những vai diễn này, điều này đương nhiên đã góp phần đáng kể vào diễn xuất chung. Ví dụ, vai nữ chính, Cơ Hành, do Đàm Tùng Vận thủ vai. Trong suy nghĩ của nhiều người, Đàm Tùng Vận có lẽ là hình mẫu lý tưởng cho Dạo Bước Theo Chiều Gió. Trong phim, diễn xuất của cô hoàn toàn phù hợp với bối cảnh của nhân vật, tạo dựng thành công hình ảnh riêng biệt cho nhân vật. Trong Đẹp Hơn Cả Vì Sao, cô một lần nữa đảm nhận một bộ phim về công sở, tạo nên một hình ảnh mới mẻ. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận đã truyền tải sự ấm áp cho nhân vật, tạo được tiếng vang với đông đảo khán giả. Về phần nam chính, diễn xuất của Từ Khải cũng hoàn toàn phù hợp với bối cảnh của nhân vật. Anh cũng đã dồn rất nhiều tâm huyết vào vai diễn, lột tả hoàn hảo những nét độc đáo của Hàn Đình, khiến bộ phim giàu cảm xúc này càng thêm phần hồi hộp. Không chỉ vậy, các nhân vật phụ như Tăng Địch và Tô Lệ đều được thể hiện bởi dàn diễn viên tài năng. Ngoại hình và diễn xuất của họ bổ trợ hoàn hảo cho cốt truyện và để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả. Tất nhiên, thành công của Em Đẹp Hơn Ánh Sao trong việc chinh phục trái tim khán giả không thể tách rời khỏi cốt truyện giàu cảm xúc của bộ phim. Biên kịch cũng đã rất tâm huyết với khía cạnh này, và khả năng đan xen giữa hai mạch truyện công việc và tình yêu là một thử thách thực sự cho khả năng khắc họa cảm xúc của anh. Những tình tiết cảm xúc trong phim không chỉ đơn thuần là một câu chuyện tình yêu đầy sóng gió. Bên cạnh việc giữ được sự ngọt ngào nhất định, phim còn lồng ghép những tình tiết bất ngờ, thử thách phù hợp, giúp diễn biến cảm xúc giữa hai nhân vật nam nữ chính trở nên đa dạng hơn. Khán giả đã rất hào hứng với cốt truyện đầy cảm xúc của bộ phim và mong muốn được trải nghiệm tình yêu đích thực thông qua Cô Nàng Đẹp Hơn Ánh Sao. Trong mạch truyện đầy cảm xúc này, cả Kỳ Hành và Hàn Đình đều chia sẻ những bí mật nho nhỏ của riêng mình, và trong những dịp đặc biệt, họ thể hiện sự quan tâm, chăm sóc dành cho nhau qua những cử chỉ nhỏ. Trong xã hội ngày nay, việc tìm thấy một bộ phim ấm áp như vậy tự nhiên mang đến một chút ánh nắng cho cuộc sống của người xem. Cho dù bạn đang gặp khó khăn trong công việc hay cảm thấy do dự trong các mối quan hệ, có lẽ Cô Nàng Đẹp Hơn Ánh Sao có thể mang đến nguồn cảm hứng và sự can đảm, giúp bạn có thêm hy vọng vào cuộc sống. Vậy, 1000 cảnh hôn thực sự có ý nghĩa gì? Trong đời thực,
cần phải có một sự kiềm chế cảm xúc sâu sắc đến mức nào để đạt được điều này. Một điểm đáng chú ý của bộ phim là nhân vật của Hàn Đình là một ngôi sao tình yêu bí mật, thực sự. Tình cảm của anh dành cho Kỳ Hành không phải là những lời tỏ tình nồng nhiệt, mà là được giấu kín trong suốt một thập kỷ. 10 năm, các bạn ơi, hãy nghĩ về những gì bạn đã làm 10 năm trước. Có lẽ bạn đang lo lắng về kỳ thi tuyển sinh đại học, hoặc chỉ đơn giản là chuyển từ trường đại học sang nơi làm việc. Nhưng Hàn Đình luôn chỉ có một cái tên trong lòng. Sau 10 năm xa xứ, hành động đầu tiên của anh khi trở về Trung Quốc là tìm kiếm Kỳ Hành, nhưng rồi phát hiện ra cô đã có bạn trai. Bề ngoài tỏ ra bình tĩnh, nhưng trong lòng anh đã rối bời. Một tình yêu bị kìm nén như thế này chắc chắn sẽ khiến bất kỳ ai khác tuyệt vọng. Tuy nhiên, Hàn Đình lại nổi bật. Anh không chỉ chịu đựng mà còn khéo léo che giấu cảm xúc của mình. Có một cảnh đặc biệt bắt mắt trong phim, Hàn Đình đứng đợi bên cạnh Kỳ Hành, lặng lẽ chờ cô tháo nhẫn. Hãy tưởng tượng một vị chủ tịch công ty cấp cao, được cho là đang bận đàm phán những hợp đồng trị giá hàng triệu đô la, ngày nào cũng chăm chú nhìn chiếc nhẫn trên ngón tay, chỉ đơn giản là chờ đợi. Hành động này không giống một doanh nhân thượng lưu, nó thể hiện rõ sự tận tụy hết lòng của một ông lớn. Thậm chí còn hấp dẫn hơn, trong một vụ cá cược mừng sinh nhật, Hàn Đình đặt cược cổ phần công ty, và Kỳ Hành cam kết sẽ tùy ý xử lý. Vụ cá cược này không chỉ là một trò chơi, mà là một lời cầu hôn trá hình. Khi Kỳ Hành thua cược, Hàn Đình nói, giờ thì chúng ta có thể ăn chia rồi, tiếp theo là một nụ hôn nồng nàn, đưa đến cao trào ngọt ngào. Những cảnh hôn nhau không hề gượng gạo theo kiểu truyền thống, thay vào đó, mỗi lần gặp gỡ đều toát lên cảm giác chân thật của một thập kỷ tình yêu thầm kín cuối cùng cũng được phơi bày. Trước tập 22, tình cảm của Hàn Đình chỉ được thể hiện qua ánh mắt mãnh liệt gần như tràn ngập màn ảnh. Tuy nhiên, sau tập 22, anh chuyển sang chế độ môi kề môi, tạo nên một nụ hôn tự nhiên và quyến rũ. Cảnh hôn trong phòng tắm đặc biệt ấn tượng. Hàn Đình ấn Kỳ Hành vào gương, ánh mắt kiên quyết như muốn nói, nếu anh không hôn em bây giờ, 10 năm chờ đợi của anh sẽ uổng phí. Nụ hôn nồng nàn này chính là biểu hiện chân thực của tình yêu trưởng thành. Nghĩ lại câu nói, ngàn nụ hôn của Hứa Khải, có vẻ không hề phóng đại. Suy cho cùng, những cảm xúc mà Hàn Đình tích tụ suốt một thập kỷ qua xứng đáng được hàn gắn bằng vô số nụ hôn. Mỗi nụ hôn đều mang một ý nghĩa riêng, thấm đẫm nỗi nhớ nhung và tình yêu kéo dài cả thập kỷ của Hàn Đình dành cho Kỳ Hành. Cách dùng nụ hôn thay lời tỏ tình, độc đáo này tuy không theo khuôn mẫu thông thường nhưng lại vô cùng cảm động. Giữa những vì sao lấp lánh và những cảm xúc dâng trào, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cùng nhau trao giải, ánh mắt họ chạm nhau trong khoảnh khắc ngọt ngào. Gần đây, tại một lễ trao giải quy tụ dàn sao đình đám, sự xuất hiện chung của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chính là khoảnh khắc xúc động nhất của toàn bộ sự kiện. Hình ảnh họ đứng cạnh nhau tựa như một bức tranh lãng mạn được trau chuốt tỉ mỉ, dần hé lộ dưới ánh đèn lung linh, ngay lập tức thu hút mọi ánh nhìn. Ánh mắt sâu thẳm của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận trở thành tâm điểm chú ý, dẫn đến suy đoán rằng tình yêu của họ là không thể chối cãi. Cảm xúc không lời, dường như vượt qua màn ảnh và chạm đến trái tim. Đàm Tùng Vân vẫn là cô gái nhà bên tươi tắn, toát lên vẻ trưởng thành tinh tế. Cô diện một chiếc váy đơn giản nhưng sành điệu, tôn lên hoàn hảo vóc dáng dịu dàng. Từng cử chỉ, từng động tác, từng sự tự tin và từng thần thái đều toát lên vẻ tự nhiên, nhẹ nhàng. Nụ cười của cô như ánh nắng ấm áp làm tan băng tuyết, từng biểu cảm tinh tế đều được cân đo đong đếm kỹ lưỡng, không chỉ thể hiện sự tôn kính dành cho sân khấu mà còn là một tâm hồn ấm áp, gần gũi. Lời nói nhã nhặn và tôn trọng của cô phản ánh niềm đam mê và sự tận tâm thuần khiết dành cho sự nghiệp diễn xuất, khiến người ta phải ngưỡng mộ tài năng của cô, đồng thời cảm nhận được sức mạnh nội tâm và vẻ đẹp của cô. Ngược lại, phong thái điềm tĩnh và kín đáo hơn của Hứa Khải hoàn toàn phù hợp với Đàm Tùng Vận. Bộ vest được may đo khéo léo tôn lên chiều cao của anh, và những đường nét điển trai của anh càng thêm nổi bật dưới ánh đèn rực rỡ. Tuy nhiên, điều thu hút anh nhất chính là đôi mắt biểu cảm. Khi nhận giải, anh vừa chăm chú lắng nghe, vừa trao đổi ánh mắt ngầm với Đàm Tùng Vận bên cạnh, không cần phải nói cũng biết mối quan hệ của họ. Khi máy quay bắt gặp ánh mắt anh nhìn Đàm Tùng Vận, sự dịu dàng trong mắt anh dường như tràn ngập màn ảnh, tình yêu thầm kín lặng lẽ hé lộ một mối liên kết tinh tế giữa hai người,
có lẽ ngay cả chính họ cũng không nhận ra. Khoảnh khắc đó, không khí như ngừng lại, và khán giả vỡ òa trong tiếng vỗ tay trầm trồ. Mạng xã hội lập tức bùng nổ với những bình luận như ánh mắt đó, không thể che giấu được. Và ánh mắt đó thật chết người, cho thấy sức ảnh hưởng mạnh mẽ của khoảnh khắc đó. Màn trình diễn chung này vừa là minh chứng sống động cho sự chuyên nghiệp của hai diễn viên xuất sắc, vừa là sự trao đổi cảm xúc lặng lẽ. Sự tươi mới, sống động của Đàm Tùng Vận cùng sự sâu lắng, vững vàng của Hứa Khải đã tạo nên một sự hòa hợp hoàn hảo. Sự kết hợp khó hiểu của họ, như một dòng chảy ngầm dâng trào, đã tô điểm thêm nét lãng mạn độc đáo cho lễ trao giải. Dù là những màn trình diễn thong thả trên sân khấu hay những cảm xúc tinh tế nở rộ trong ánh mắt, họ đều toát lên sức hút độc đáo và phong thái cao quý. Cuộc gặp gỡ dưới bầu trời đầy sao này không chỉ khiến họ trở thành những ngôi sao sáng nhất đêm diễn mà còn khơi dậy sự mong đợi và khao khát vô tận trong khán giả về những tương tác và hợp tác trong tương lai của họ. Trong xã hội hối hả này, việc sẵn sàng dành 10 năm cho một khoảnh khắc, dù là ngàn nụ hôn, cũng là một biểu hiện vô song của tình yêu đích thực. Như người xưa đã nói, tình yêu thầm kín là kịch câm, thể hiện nó là bi kịch. Tuy nhiên, Hàn Đình đã nỗ lực viết lại quy tắc này. Tình yêu chôn giấu sâu thẳm trong tim anh suốt một thập kỷ cuối cùng đã hóa thành ngàn nụ hôn ngọt ngào, tạo nên một bản giao hưởng tình yêu. Trong đời thực, tại sao phải chờ đợi 10 năm? Giống như Hàn Đình, hãy hành động đúng lúc, thể hiện tình cảm một cách quyết đoán và trao một nụ hôn nồng cháy. Tuổi trẻ hữu hạn và nụ hôn là một món quà quý giá. Thay vì trở thành hóa thạch sống của tình yêu thầm kín, tại sao không trở thành chiến binh hành động? Đây mới chính là ý nghĩa đích thực của cuộc sống.